cực kỳ không muốn làm phiền tới người khác, nói thật. Kính mời quý khách lên tầng 2, bắt mọc và dọc mùng để ăn thêm. Khi cầm cái túi đấy về thường là mọi người cũng quăng đi luôn, thì nó cũng chẳng mang cái tính chất là để cho mọi người có thể tái sử dụng được. Có rất là nhiều số 32 đấy, nên là phải cố gắng làm sao để cho mọi người dễ tìm cái cửa hàng mình nhất. Nên là mở trong kia không biết mọi người thích. Anh nghĩ là trong kia, trong Sài Gòn cũng thích đấy, tại vì là trong Sài Gòn thích ăn đồ Bắc lắm. Trước khi bắt đầu vlog này thì mình sẽ gửi tới các bạn những cái hình ảnh của cửa hàng mình trước khi cải tạo và sửa chữa. Cửa hàng này thì bọn mình đã sử dụng được tới 7 năm rồi và cũng đã từng sửa lại một vài lần nhưng mà chỉ là sửa nhỏ thôi. Và lần này thì bọn mình sẽ thay cho em nó một cái diện mạo hoàn toàn mới luôn. Và các bạn cùng đón chờ cái vlog này để bọn mình cập nhật cái tiến độ sửa cửa hàng nhé. 4 năm vợ chồng mình mới bay từ Quảng Châu về Hà Nội nhỉ? Từ trước khi Covid-19. Chuyến đi ra Hà Nội này thì bọn mình xuất phát từ Quảng Châu. Chuyến đi Quảng Châu này thì mình cũng có quay lại vlog đấy, cho nên là các bạn chờ sang tuần để đón xem vlog bọn mình ở Quảng Châu sẽ như thế nào nhá. Vì đã đi 4 ngày liên tục trước đó ở Quảng Châu rồi cho nên là cái chặng hành trình này về Hà Nội thì bọn mình cũng hơi cái đuối một chút. Nhưng mà không sao, tại vì là về đây thì còn hừng hực khí thế để sửa cửa hàng này. Rồi có rất là nhiều những cái công việc mà đang chờ vợ chồng mình ở phía trước nữa. Thì một chút sau đó thì bọn mình sẽ ra cửa hàng và update tình hình với mọi người ngay, xem là cửa hàng đã sửa tới đâu rồi nhá. Bây giờ là 7 giờ kém 25, bọn mình về gần tới khách sạn. Ok, bọn mình đã về đến phòng rồi, bọn mình vẫn ở khách sạn Race Hotel ở Lý Nam Đế lần trước bọn mình ở mọi người. Bọn mình đặt loại phòng exclusive thôi nhưng mà bên khách sạn lại up cho bọn mình lên suite và không có nói trước. Bọn mình lại muốn gửi một lời cảm ơn. Thực ra là bọn mình định nghỉ ngơi một chút, sau đấy bọn mình đi ăn tối, tại vì bây giờ đang là 7 giờ kém 15. Và sau đấy thì bọn mình mới qua cửa hàng, tại vì là hôm nay cửa hàng xác định là sẽ sơn tường nên có ý định là sẽ làm khá là trễ. Tại vì không gây ra tiếng ồn thì làm khoảng tầm 8 giờ 8 rưỡi. Nhưng mà tại vì lúc đấy ở cửa hàng thì nó lại có một vài những cái chuyện nho nhỏ, cho nên là bọn mình sẽ bỏ đồ hành lý ở phòng và bọn mình sẽ qua cửa hàng trước. Sau đó thì bọn mình sẽ đi ăn tối sau. Thôi ra cửa hàng thôi. Sáng mình ăn có đúng cái há cảo ấy. Sau đấy thì mình lên máy bay ăn đúng cái bánh mì của bữa nhẹ. Thế sao mình vẫn béo nhỉ? Mình bị trương người cơ thể lên vì mình đắm chìm trong tình yêu mẹ ạ. Mình đắm chìm trong tình yêu nên mình trương cơ thể lên. Mọi người biết gì không, là lúc nãy thì bác chủ nhà, bác ấy mới nhắn tin cho bọn mình. Bác bảo là hôm nay thì đúng là cái ngày mà thợ sẽ mài trần thạch cao, mài tất cả mọi thứ liên quan đến thạch cao để mà bắt đầu đến công đoạn sơn. Thì những bạn nào mà đã sửa nhà thì đều biết là cái việc mài thạch cao thì nó bụi mịn, nó trắng xóa như thế nào. Và từ phía bên thợ thì cũng che chắn, nó cũng không được cẩn thận, cho nên là mọi thứ nó kiểu bụi tung bụi mù lên. Thì bác chủ nhà bác ấy có quay lại clip và bác ấy gửi cho mình. Thì thú thực là trước khi mà làm ấy thì bọn mình luôn luôn dặn là bên thi công là phải thật là cẩn thận, che chắn thật là cẩn thận nọ kia. Vì mọi người cũng biết tính vợ chồng mình ấy, cực kỳ không muốn làm phiền tới người khác, nói thật. Việc mình thì mình làm thôi, mình cực kỳ không muốn gây phiền với người khác ấy. Nhưng mà cũng khó mà tránh lắm, tại vì cái bụi thạch cao thì nó vừa nhẹ và nó vừa mịn. Đó, cho nên là bọn mình vừa đến khách sạn một cái là bọn mình tức tốc sẽ qua cửa hàng ngay. Mọi người có nhớ là vlog trước bọn mình mới nói là bọn mình sửa 22 không? Nhanh nhở, như thế đã được 1 tháng. Cửa hàng mình thì sửa chắc cũng được khoảng gần 10 ngày rồi. Ở trên này thì có rất là nhiều những cái 32, 32F, 32G, 32M, 32N, 32Y. Thì cửa hàng mình là ở 32M Lý Nam Đế mọi người ạ. Ui dồi ôi, chưa thì đã nhìn thấy bột thạch cao trắng xóa như rồi ấy kìa. Cái cục nóng không biết để thế nào, Vâng. di chuyển ở cái cục nóng thì chú không biết đâu. Vâng. Cháu phải nắm được tinh thần câu chuyện là như thế. Vâng, rồi cháu cảm ơn chú. Cái đấy là bây giờ vừa mới bả lại hả em hay sao? Cái này vừa mới bả lại hay sao? Nói chung là cũng tương đối là thành hình rồi. Cái phần là biển hiệu với cả những cái này thì về sau bọn mình cũng còn thay hết cơ.
Vãi hết cả mồ hôi mọi người ạ, nóng quá. Cục đèn nó to bảo là 10 phân thì mình sẽ là 2 phân 2 đêm. Vâng cho chú ạ. Áo mẹ dính ấy. Rồi dính hết cả bột bã thứ ấy. Đấy cửa hàng sao? Nói chung là hôm nay thì người đang chỉ khoảng độ được 50% thôi nhỉ? 50% thôi, còn phải hoàn thiện nhiều nữa. Ngày mai thì sẽ bắt đầu lên đèn thì sẽ nhìn rõ hơn, cho mọi người coi rõ được hơn. Còn bây giờ thì hiện tại là mới đang xong ở cái phần thô. Nhưng mà về cơ bản là bọn mình rất là ưng, tại vì là kiểu như mình có nhìn kỹ các cái đường viết các thứ ấy, nên làm rất là cẩn thận. Những cái chi tiết nhỉ, những cái detail anh thấy kiểu trần chiếc các thứ làm khá là ổn. Bọn mình chỉ lo nhất là nhiều khi là lên bản thiết kế thì nó sẽ thường là lung linh hơn ấy, và khi ở ngoài thì sợ là nó không được như thế. Tại vì đợt tới thì Ôi trời, mùi rác thối. Đợt tới thì bọn mình khá là bận, cho nên là bọn mình cũng sẽ không thể ra đây để cùng với cả mọi người kiểu quan sát tiến độ được. Có như bọn mình ra hôm nay và khi nào mà hồi cửa hàng xong hẳn toàn bộ và đi vào bán ấy, lúc ấy bọn mình mới lại ra. Là sẽ đổi bún mọc sang bún ngan, ăn bún ngan cho tiện để đi về khách sạn luôn. Sáng ngày hôm nay thì vợ chồng mình có nguyên một ngày tại Hà Nội và đang mưa phùn mọi người ạ. Bún trong nhà đấy. Bún mọc đấy hả? Okay. Mưa phùn và trời nồm. Bây giờ thì bọn mình sẽ dẫn mọi người đi ăn bún mọc ở phố Bát Đàn. Mọi người xem lại cảnh Hà Nội. Đây chính là cái thời tiết mưa xuân đấy mọi người. Mưa trời nó cũng không lạnh mà nó cũng không nóng. Và nó mưa phùn như thế này nó rất là ẩm luôn. Đấy. I never thought that I would be the one who turned you down and you disagree. Kính mời quý khách lên tầng 2. Ngày xưa trong này cũng là chỗ bàn nhỉ? Nhưng mà bây giờ thì không có bàn ở đây nữa rồi. Mọi người sẽ thấy này, như cái nhà cổ ở Hà Nội sẽ có những cái giếng trời bên trong như thế này. Rất là cổ kính. Ở đấy hả? Ok. You and tried my best to make you love me, and now that you say you want me, oh, my answer's no. Ở trên thì mọi người sẽ thấy là có dọc mùng này. Mà trong Nam thì mọi người lại gọi cái này là bạc hà nhá. Đó. Thơm. Nhưng mà như cái bạc hà đấy ở trong Sài Gòn thì gọi là gì? Cũng là bạc hà. Thì như thế. Dọc mùng này thì thường có một tên gọi khác nữa, đấy là bún bung. Thì mọi người sẽ thấy nó không phải là màu xanh gì đâu, nó sẽ có hơi ngả vàng, tại vì là trong này thì là người ta có tập ướp với cả bột nghệ nữa mọi người ạ. Đấy là một trong những cái rất là đặc trưng của bún bung. Đó. Bún bung này thì dễ ăn lắm và thường là nó là những cái làm mọi thứ từ con lợn, cho nên là mọi thứ ăn nó thanh, nó không có gây như là mùi bò. Xin mời mọi người ăn sáng. Bọn mình gọi thêm một bát mọc nữa, bát mọc và dọc mùng để ăn thêm bún dọc mùng 18 Bát Đàn mọi người nhé. Buổi sáng hôm nay thì thợ vẫn sẽ xử lý cái phần thạch cao, cho nên nó sẽ khá là bụi bặm. Cái đấy màu tường. Lịch thì hôm nay bọn mình sẽ lên sơn si và lắp đèn, nhưng mà mọi người biết đấy là thời tiết ở Hà Nội vào cái thời gian này nó rất là ẩm, cho nên là cái thạch cao nó bả, nó không khô đúng như cái lịch được. Cho nên là bọn mình phải lùi đi mất bị trốn khoảng 2-3-4 ngày. Qua hôm nay mới bắt đầu xả thạch cao để bắt đầu lăn sơn lần 1.
Lăn sơn lần 1 xong thì hôm nay sẽ cố gắng hoàn thiện cái trần để mà giải quyết cái vấn đề đèn điện. Ở đây cũng buổi sáng hôm nay thì vẫn còn đang giải quyết vấn đề thật cao bụi, cho nên là cũng chưa có quay được gì quá là nhiều. Hiện tại thì mới đang chỉ là sửa ở bên trong phần cửa hàng thôi. Mấy hôm nữa thì sẽ bắt đầu làm phần mặt tiền ấy, như là biển bảng rồi là cái phần kiểu cái line chạy biển này, cũng sẽ làm lại để cho mọi người đi qua mọi người sẽ dễ nhận diện hơn. Bởi vì là cái phố này ấy, lúc mà bọn mình về đây cách đây 7 năm trước thì thực sự là nó không phải chuyên về phố quần áo đâu. Đến bây giờ thì mình thấy bắt đầu là cũng khá là nhiều hàng quần áo rồi. Nhưng mà ngày xưa thì cái phố Lý Em Đế này thứ nhất là nó một chiều và xung quanh đều là các cái cửa hàng của linh kiện điện tử ấy. Đây là đại loại là con phố này thì không có liên quan đến quần áo lắm. Mọi người đi qua đây lại còn một chiều, mọi người sẽ đi băng rất là nhanh. Cho nên là bây giờ đợt này sửa lại thì mình muốn là làm sao cho cái mặt tiền nó sáng sủa lên, để khi mà đi qua ấy thì mọi người sẽ kiểu chú ý vào được cái cửa hàng hơn và dễ tìm được cửa hàng hơn. Vì hôm qua bọn mình có nói mọi người ở trên phố này thì một cái con số 32 thôi nhưng mà nó có rất là nhiều số 32. Đấy, nên là phải cố gắng làm sao để cho mọi người dễ tìm đến cửa hàng mình nhất. Trưa nay thì bọn mình đi ăn ở quán này tên là Ta Đi Ăn và quán này là Ta Đi Ăn Chay. Hai đứa mình vừa mới ăn xong. Đang nhiệt tình chỉ dẫn các chị đi chùa Hương, đi tận chùa Hương. Perfume Agoda, Perfume Agoda. Mất một lúc mới định vị ra được là các chị đang muốn cái gì. Khi cầm cái túi đấy về thường là mọi người cứ quăng đi luôn, thì nó cũng chẳng mang cái tính chất là để cho mọi người có thể tái sử dụng được. Còn những cái túi kiểu như này, chất liệu như này thì mọi người kiểu có thể dùng đi dùng lại được. 6. Sửa chữa mà không tránh được, sẽ phải fix lại mấy cái đồ nội thất. Tại vì cái khổ gỗ ấy, mọi người lúc làm không tính kỹ, cho nên là bây giờ phải sửa lại, phải đóng lại cái tủ rồi. Đấy thì tớ nghĩ là nếu không đã mất công làm lại, sau đó ra hẳn ngoài này đi cho nó rõ. Đấy thì tớ từ lại đây là 60 là 2 6 này còn 2 được, chứ bên này nó bé quá. Nhưng mà cái đơn giá ở trên này là không có còn hơi tụt vào trong cái với phần đèn thì bọn mình sẽ dùng hai cái loại đèn. Loại này nó là cái loại chống chói, mọi người thấy là cái này nó thụt hẳn vào trong, mọi người sẽ không có nhìn thấy ánh sáng khi mà mọi người ở cái góc độ chéo như thế này. Mọi người sẽ không nhìn thấy cái điểm sáng, cho nên là sẽ không bị chói mắt, khách và nhân viên sẽ không bị chói mắt. Bên cạnh đấy thì làm cửa hàng thì bắt buộc và vẫn phải có spotlight. Đấy, đây là downlight, đây là downlight, còn đây là spotlight, và mọi người sẽ có thể xoay được cái hướng của cái đèn để mà từ đây là mình chiếu vào quần áo hay là mình chiếu vào các phụ kiện những các thứ. Cái ánh sáng mà bọn mình chọn thì đó là ánh sáng 3000K, nó sẽ tương đối là vàng, khi mà vào cửa hàng sẽ tạo một cái cảm giác nó rất là dễ chịu. Làm cửa hàng quần áo ấy mọi người, cho nên là cái vấn đề ánh sáng nó rất là quan trọng. Bọn mình muốn là cái độ hoàn màu nó lớn để nhìn cái đồ nó được đẹp, cái đồ nó được trong, và cái việc mà ánh sáng 3000K vào cửa hàng nó sẽ rất là dịu mắt. Nhìn ở ngoài thì đây, ví dụ zoom lên thì nó sẽ trắng như này, nhưng mà đấy nếu mà kiểu mình để bình thường mà nó vàng như thế này. Cửa hàng Chim Mưng không? Chấm mấy điểm? 10. Mai tôi quay vô sơ cho mọi người, vì là tí nữa sẽ còn dọn toàn bộ cái đồ này vào ngày mai làm sàn. Thế sau sẽ có một cái gương rất là lớn ở đây để cho những bạn nào mà thử đồ thì tất bạch ra khu này thì gặp khu này thử đồ thoải mái và thử vĩ giày tiếp các thứ. Đó là cái giá kệ này mà buổi chiều mình cũng quay cho mọi người ấy. Nhớ không, ngày xưa bọn mình có một cái áp mái giả ở đây này thì nó cũng xinh, nhưng mà vấn đề này là bây giờ thì cái kiểu này nó cũng cũ rồi, với cả là thông thường ấy thì bọn mình rất là hay tận dụng cái khoảng này để bọn mình chụp ảnh các thứ. Và ngày xưa ấy thì ở chỗ này thì nó cũng chỉ có ngắn đến đây thôi, nhưng mà bây giờ thì mình đã thay đổi cái chỗ này, nó là cái phòng kho đằng sau này rồi, có cái mảng tường nối dài ra hơn.
Thế nên là bây giờ thì ở đây đáng nghĩa ra ngày hôm nay là nó sẽ xong được cái giá tủ ở đây, thế nhưng mà khi mà lắp đặt thì nó lại hơi bị cọc một chút trục trặc và các anh phải trở về để làm lại. Thì ở đây sẽ có một cái giá để giày dép này, để mình tắm các thứ. Và đến nước ấy, bố Kiên có nói là bọn mình sẽ làm một cái gương ở đây để mà khi các bạn thử đồ biết về giày dép thì sẽ có một cái gương để soi riêng. Thì ngày xưa ấy, nếu mà mọi người nhớ thì mọi người sẽ thấy là đây là một cái lối đi và hai cái phòng thử đồ ở bên này. Nhưng mà bây giờ bọn mình đã đổi ngược lại hai phòng thử đồ, mình cho sang bên kia và bọn mình làm một cái tường bao như thế này thì chúng mình sẽ không phải dùng cái rèm ngày xưa rất là tạm bợ để mà che cái cửa đi ra phía toilet nữa, mà làm như này luôn thì cái không gian nó sẽ rất là kín và đằng sau cái kho nó cũng sẽ rộng hơn rất là nhiều. Bởi vì là sau cái ổ này nó là cái thang máy của chủ nhà, nó là cái thang máy của chủ nhà và bọn mình đã nối ra vào bát vào trong như này thì nó sẽ rất là gọn cái kho ở bên trong mà lại che được luôn cái cửa đi ra toilet. Thì đang tiện ở trong khu này thì mình sẽ đi vào đây luôn. Thì ngày xưa là cái phòng thủ đồ nó bên này, hai phòng thủ đồ bên này nhưng bọn mình đã lượt hai cái phòng thủ đồ nó về bên này. Đó, đập cái kho cũ đi thì sẽ được hai cái phòng thủ đồ nó rất là rộng. Trong này đang hơi tối một chút tại vì trong này chưa có lắp đèn. Đấy, hai cái phòng thủ đồ ở đây, xong rồi sẽ có gương chữ L rất là rộng để cho mọi người soi. Mà phòng này rộng lắm mà bọn mình sẽ làm cái cánh cửa kho là không phải cái cánh cửa kho, cái cánh cửa thử đồ ấy mọi người, là cái cánh cửa mà có bản lề chứ nó không phải là rèm nữa, để cho khi mà chẳng may mà kiểu có gió hay có gì thì các bạn sẽ kiểu như là sẽ thử đồ nó được an tâm hơn. Đấy, thì trong này là kho, khu vực kho và che được cái cửa toilet ở bên này. Thì cái kho trong này tối lắm chắc là quay không thấy gì nào. Cái kho này là cái trần và gió thẳng xuống nó sẽ là cái quầy thu ngân. Quầy thu ngân của hai hàng ngày xưa thì là sẽ quay ra ngoài cửa như thế này, ít ở dưới này, nhưng mà bây giờ bọn mình làm như vậy để có thể nhìn bao quát rộng hơn mọi người cửa hàng mà quầy ở bên đây thì nó sẽ rất là ngon. Đối với thiết kế thì mình cũng tính đến cái vấn đề là khi mà chúng tôi trong quầy thu ngân đi thì các bạn nhân viên thì thường sẽ chỉ có thể bao quát được về hướng từ thẳng về đây thôi. Đó, và ngày xưa ấy, là cái phòng thử đồ nó ở ngay bên này thì cũng rất là dễ để kiểm soát được cái vấn đề là thiết kế phép khi mà thử đồ. Nhưng mà khi bây giờ chuyển cái phòng thử đồ về đằng sau này thì mình sẽ lắp một cái tấm gương ở đây để mà khi đứng ở quầy thu ngân nhìn chéo sang thì vẫn có thể qua tấm gương đấy để mà nhìn xem là khách cần trợ giúp gì không hay là ra vào như thế nào. Đó, thì đấy cũng là một cái mà mình nghĩ là nó sẽ khá là tiện, và khi mà đúng lúc ở cái vị trí góc này thì nó sẽ nhìn được bao quát xung quanh cả cửa hàng. Và quan trọng nhất một cái là khi mà cái cửa hàng cũ ấy, thì khách đi vào cửa đồ sẽ nhìn được bên trong quầy thu ngân như thế nào. Còn bây giờ khi mà quầy thu ngân quay về đây, khách đi vào trong quầy thu đồ sẽ không nhìn thấy được cái bên trong quầy thu ngân nữa, thì có bừa bộn một chút thì cũng sẽ không làm ảnh hưởng đến khách. Có một cái giá quần áo ở đây, đây là cái lỗ đèn trên trần này mọi người cũng tưởng tượng là 4 cái đèn chiếu xuống đây sẽ là một cái giá quần áo. Cái đèn này lúc như đấu điện rồi nhưng mà bây giờ thì cũng tắt ấy, lúc này sẽ là một giá quần áo ở đây, một giá quần áo ở đây và cái giải led chạy ở đây. Cái khung này rất là đẹp. Ở đây cũng sẽ là một cái giá quần áo. Ở trong này nó chỉ đèn chiếu thẳng xuống và đằng sau nó là cái chỗ mà để mannequin cho cái window của cửa hàng ở ngoài này. Và ngày xưa thì sẽ không có một cái tấm vách để ngăn và sẽ nhìn xuyên vào. Thực ra là hồi đấy bọn mình nghĩ rằng là cửa hàng bọn mình ở trong khu phố này thì nó tương đối tối nên là muốn là tận dụng được nhiều cái ánh sáng ở bên ngoài nhiều nhất có thể. Nhưng mà khi mà làm như thế thì nó sẽ bị một cái là nhìn từ ngoài vào là sẽ không thấy được cái background cho các bạn canh đứng ở đấy, nó rất là khó nhìn, nhất là khi mà nhìn từ dưới lên trên. Nên là khi mình làm một tấm như này thì mình vừa có cái background cho phía ngoài đường nhìn vào, bên trong vẫn có để nhìn. Đấy, mình có thể tận dụng một cái tấm thạch cao như thế luôn để mà cũng ngăn cách được cái khu thờ, để khi mà mình đi vào trong cửa hàng mình sẽ không cảm giác như là mình đứng ở cạnh cái ban cờ, mình ở trên cái ban cờ thì mình cũng sẽ rất là ngại. Đấy, thì bọn mình xử lý cái chỗ phần mặt tiền là sẽ như thế. Tóm lại thì bây giờ nó vẫn chưa thành hình. Đây nó cũng thế này. Ok, và chính giữa nhà thì là sẽ là điểm nhấn là một cái giếng trời tròn như thế này. Ngày xưa thì bọn mình có gác mái đúng không? Đấy, nhưng mà bây giờ thì bọn mình làm một cái giếng trời tròn như thế này và cái đèn ở trên này led tổng công suất nó lên đến 210W. Sau đó bị che và nó sẽ tỏa xuống, và ở dưới đối diện với cái vòng tròn này sẽ là một cái bàn tròn khác ở dưới sàn để mà decor rồi trang trí đó những các thứ. Đây sẽ là một cái điểm nhấn của cửa hàng thay vì các mái ngày xưa. Và cái tạo cái cảm giác là có không gian ngoài trời thì sẽ là cái ho này và đèn led chạy xung quanh của cửa hàng. Đó, thì nói chung là bọn mình cũng khá là thương. Tức là khi mà bản thân mình đi mua đồ thì lúc nào mình cũng sẽ để ý đến cái ánh sáng. Mình là một đứa rất là sợ ánh sáng trắng. Nếu mà mình vào trong cái ánh sáng trắng quá nó sẽ làm cho mình kiểu cảm giác nó bị lạnh và nó
bị mệt, xong rồi là mình sẽ rất là khó để mà cảm giác là đồ lên người nó được đẹp. Và quan trọng nhất nữa đấy là cái hương, bởi vì cái hương là một cái, hôm nay thì chưa có hương nhưng mà mình cũng sẽ để đến cái đoạn là làm hương để làm sao khi mình soi đồ lên, ngoài cái vấn đề là nó quá bị ảo ra, mình không muốn nó bị ảo quá để khi mà mình mặc ở cửa hàng mình thấy đẹp nhưng về nhà không đẹp. Thì cái hương ấy mình muốn là nó vừa soi được đa dạng các góc luôn, ví dụ như ở đây cũng có mảng gương, ở đây cũng có mảng gương, ở trong phòng đồ cũng sẽ là gương chữ L để có thể nhìn thấy được đa chiều hơn. Nhiều khi mình chỉ nhìn được cái mặt cắt phía trước thôi nhưng mình không biết là cái mặt bên mình mặc lên dáng nó sẽ thế nào, nên là khi mình sửa cửa hàng mình cũng muốn là mang cái trải nghiệm của mình vào trong cửa hàng. Thế là nếu như mọi người để ý thì lần này sửa cửa hàng thì có một cái điểm nhấn đấy là mình làm rất nhiều cái đoạn vòm quấn cong, và từ cái tức là ở cái kính của cửa hàng cũng là vòm quấn cong như thế. Thì khi mà mình thiết kế lên đến ý tưởng ấy thì bọn mình muốn làm theo cái hình tròn xoắn ốc, nó là một cái tỷ lệ hoàn hảo đấy, và nó sẽ nói chung là bạn nào mà có am hiểu về kiến trúc thì mọi người sẽ thấy là cái cửa hàng của mình nó đang đi theo hình xoắn ốc đó, nó đang đi theo hình xoắn ốc, và đây là một cái tỷ lệ hoàn hảo, nó sẽ rất là tốt cho mình khi mà mình làm kinh doanh các thứ đó. Và bọn mình còn đi vào tiểu tiết rất là nhiều, ví dụ như là trong phòng tủ đồ thì bọn mình sẽ có những cái hộc tủ để cho khách để đồ cá nhân, rồi kiểu khách có thể ngồi thoải mái để thử đồ. Nói chung là bọn mình đi vào chi tiết rất là nhiều. Sàn thì là một cái vật liệu hoàn toàn mới luôn, và đến gần 100 triệu tiền sàn bằng một cái vật liệu rất là mới, nhưng mà bù lại là nó đẹp. Bọn mình quan trọng nhất là cái yếu tố đẹp, cho nên là ngày mai thì sẽ làm sàn và mai mình sẽ quay cho mọi người, và nếu mà các bạn thích thì mình sẽ nói kỹ hơn về cái vật liệu sàn vào ngày mai. Thì cũng như mục đích mình sửa nhà mình có chia sẻ với mọi người rồi, đấy là mình muốn nâng cấp cửa hàng cũng như là nâng cấp cái trải nghiệm của khách ở trong cửa hàng, chứ không chỉ còn nhằm đến vấn đề là làm cho nó mới và nó đẹp. Thế nên là rất là mong là khi mà bọn mình full xong tất cả cửa hàng thì bọn mình sẽ quay tiếp cho mọi người một cái clip nữa để cho mọi người có thể gọi là trải nghiệm online cùng với bọn mình, bởi vì bọn mình rất là tâm đắc lần sửa này. Và bọn mình rất mong là khi mà sửa xong cửa hàng thì mọi người sẽ qua 22 để trải nghiệm. Mọi người không mua đồ cũng được, nhưng mà hãy qua trải nghiệm không gian mới, xong mọi người đi về cũng được. Chỗ bọn mình rất tâm huyết với ra là bây giờ thì cái xu hướng của mọi người là sẽ mua sắm online nhiều hơn, nhưng mà mình nghĩ rằng là khi mà cái lượng khách trực tiếp nó càng ít thì mình muốn là nó lại càng chất lượng. Mất công một lần mình đi ra ngoài mua nhưng mà mình sẽ cảm thấy rằng ấn tượng với cả cái trải nghiệm thực tế, thay vì việc là ở nhà thì cũng có những cái trải nghiệm nó rất là tiện, nhưng mà nếu mà đã đến trực tiếp cửa hàng thì cũng sẽ cảm thấy là một lần mà đã mất công đi ra ngoài đường đến cửa hàng mua thì ngoài việc là lựa chọn đồ nó được dễ dàng hơn thì nó cũng sẽ là một cái trải nghiệm được hưởng cái dịch vụ mua sắm nó tốt hơn đấy. Cho nên là rất là mong rằng là mọi người cũng sẽ ủng hộ vợ chồng mình cũng như là 22, và bọn mình sẽ tiếp tục cập nhật tất cả những cái liên quan đến sửa chữa cũng như là về giao diện mới của 22 trong những cái clip tiếp theo. Okay. Tối nay thì bọn mình đi ăn cơm đảo Cà Giang ở trên đường Tống Duy Tân. Thì thường là mọi người hay ăn cái hàng Loan Mai, nó rất là đông, ở đằng kia cũng ngon, nhưng mà mấy anh chị em mình hay ăn ở hàng này, ăn cũng ổn lắm mọi người ạ, mọi người thử xem. Ngon đấy. Sau một ngày lao động vất vả mọi người, ăn một bữa ăn ngon tuyệt vời. Nó bị order nhiều không các bác? Đồ ăn Hà Nội rất ngon. Đồ ăn Hà Nội rất ngon các bạn. Mở trong kia. Anh nghĩ là trong Sài Gòn cũng thích đấy, tại vì là trong Sài Gòn thích ăn đồ Bắc lắm. Nhưng mà cơm rang ở đây thơm mùi trứng nhỉ. Khi ăn cơm đảo Cà Giang ở Tống Duy Tân mọi người, bọn mình thích ăn nhất là cơm tôm và cơm gà. Cơm tôm ngon lắm, nếu mà mọi người có dịp đến Tống Duy Tân thì mọi người thử cơm tôm nhé. Làm xào dưa. Làm xào dưa. Dưa cà ngon nhỉ. Mới kiểu trông sạch sạch đấy. Không bị không? Vợ tới đây các bác ạ. Kiểm tra một vòng xem còn đồ gì ở đây không. Tối ngày hôm nay thì bọn mình mới bay về Sài Gòn. Và bây giờ buổi sáng thì ở cửa hàng đang lắp đèn đấy mọi người, cho nên là cũng chưa qua được làm gì vội. Mẹ yêu chụp gì đây? À,
Cái nội khu ở dưới này lần trước mình bảo quay nhưng mình chưa quay cho mọi người đúng không? Trưa nay đang chưa biết ăn gì đây. Cái gì đấy là cái gì đấy? Ăn cái gì đấy nhá? Quán nào tên là cái gì đấy? Cho em cái bỏng này. Cái này chị bán bao nhiêu? Bánh nắp Huế là em bán 25.000 một gói. 25.000 một gói này ạ. Mẹ Loan nhìn thấy có một hàng bỏng gạo tuổi thơ, mẹ Loan mua ít. Hôm nay thì bọn mình đi ra bún chả Cửa Đông. Chả Hà Nội thì rất là ngon rồi. Bún chả Cửa Đông thì cũng ngon, nhưng mà có một thời gian là bọn mình không có ăn tại vì là bọn mình cảm giác nó hơi mặn. Thấy không? Thấy không? Ly cà phê sữa đá cho nên là phải làm một vũng cà phê trước đã. Không hề khét nha. Cũng là 33 Cửa Đông. Thì mọi người có thể ngồi đây gọi nước, nhưng mà có bún chả nhưng mà phải gọi nước cà phê của quán của chú nha. Bún chả ở đây thì sẽ có lẫn, thì sẽ có 2 phần, đấy là thịt băm với cả thịt miếng. Và với thịt băm ấy thì sẽ có thêm một miếng chả lá lốt như thế này. Đó. Ớt cay quá. Cái viên chả mọi người nướng bằng than, cho nên là cái bát nước chấm của mọi người nó sẽ hơi có cặn đen đen, nhưng mà nó thơm mùi khói và nó thơm mùi than, ngon quá. Phần lẫn đây là 170.000, là 6 cả nem và 2 phần, nhưng mà nhiều lắm mọi người. Nó bị lỏng này, cho cái nắp nó bị lỏng rồi cho anh đâu nhất. Công cuộc đi trên vỉa hè. Hôm nay bọn mình chuyển qua là lắp đèn thay vì là hôm nay làm sàn. Hàng của bọn mình nhé mọi người. Đó, đây này, lần này là cửa hàng của bọn mình. Chiều nay họ sẽ hoàn thiện cái phần đèn để cho bọn mình test cái ánh sáng nó như thế nào. Theo đúng lịch thì hôm nay sẽ là làm sàn, trời nắng ráo em mọi người. Đó, là sẽ hôm nay và ngày mai là sẽ làm sàn. Nhưng mà bọn mình thấy rằng là cái phần sàn thì nó sẽ không quan trọng bằng cái phần ánh sáng ở trong cửa hàng. Cho nên là bọn mình muốn là hoàn thiện hết cái phần ánh sáng để ngày hôm nay bọn mình có thể nhìn thấy bằng mắt thường trực tiếp ở cửa hàng xem cái ánh sáng nó như thế nào. Ánh sáng mình không thể nào mà mình check qua điện thoại được. Khi mà mình qua điện thoại thì nó là một cái lớp màng khác rồi. Nên là bọn mình muốn là sẽ xem trực tiếp được ánh sáng. Nói chung là ít nhất là giải quyết được một cái vấn đề triệt để gì đã. Đấy là cái bất tiện mà khi mình không trực tiếp ở đây được. Được một cái là đợt này bọn mình làm cái việc với cả bên Luân, bên thiết kế mà bọn mình có làm ấy, thì bọn mình thấy rằng là các bạn ấy làm khá là kỹ và giám sát tương đối là sát với cả bản thiết kế, cho nên là mình cũng yên tâm, tức là về tất cả những cái gọi là độ hoàn thiện ấy thì mình thấy là tương đối sát với cả bản thiết kế. Mình sẽ chỉ cần những cái nào mà mình chỉ cần muốn chỉnh hơn một chút xíu thực tế, khi mà ra thực tế thì mình sẽ nói, ví dụ như cái đoạn đèn này không cần thiết nữa thì mình sẽ bỏ đi, bởi vì khi mình xem trên thiết kế thì ánh sáng rất nó sẽ không thể đúng với cả thực tế được. Cái đợt mà mình có đăng status hỏi cái bên thiết kế nhà ấy thì có rất là nhiều người, nhiều lắm, nhiều anh chị em bạn bè trên Facebook cho mình rất là nhiều sự lựa chọn thiết kế, nhưng mà cuối cùng thì mình chọn bên Luân, tại vì là Luân và anh Tùng là những người mà bọn mình, đặc biệt là anh Tùng là người mà mình đã quen cách đây 10 mấy năm rồi. Quan trọng nhất ấy là khi mà mình tìm một bên thiết kế thì mình muốn rằng là họ sẽ, khi mà họ nghe những cái idea của mình thì họ sẽ đưa được vào bản thiết kế nó làm sao mà nó chuẩn xác nhất, để cho mình đỡ mất cái thời gian để mình giải thích, mất cái thời gian để mà mình kiểu nói chuyện qua lại đấy. Vì bọn mình, thứ nhất là bọn mình không có ở đây nhiều, không có thời gian để gặp nhau. Tính ra từ hôm làm là bọn mình gặp nhau được có một hôm đầu tiên là bọn mình có quay vlog vlog trước, và vlog này là gặp lần thứ hai. Và còn lại là online hết, mà mọi người biết nhiều khi để mà muốn kiểu cả là tôi muốn cái đoạn này như nào, tôi muốn cái đoạn kia như thế nào thì nó sẽ rất là mất thời gian. Bọn mình cũng mất rất nhiều hôm để bọn mình họp online với nhau. Nhưng mà quan trọng là ngay từ lần đầu tiên nhận cái bản thiết kế là mình thấy nó đã ưng rồi, mình thấy là nó bám sát với cả những cái gì mà mình mong muốn rồi. Chỉ cần là chỗ này chỗ kia mình thêm công năng trong cái quá trình mà mình làm thì rút ra thêm thì mình sẽ thêm mà thôi. Thì
đấy là một cái điểm cộng rất là lớn, bởi vì thường ấy ở cái đoạn mà idea mà hai bên mà không có nắm được cái ý tưởng của nhau ấy thì rất là mất nhiều thời gian để mà sửa đi sửa lại bài thiết kế. Khi mà bọn mình làm việc với cả bên Luân với cả bên anh Tùng ấy, thì bọn mình thấy rằng là cái ý tưởng bọn mình đưa ra thì bên các bạn ý bám khá là sát và ra được cái bản thiết kế mà gần như là trong cái tưởng tượng của mình luôn. Thêm một cái nữa mà bọn mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là cái đợt này bọn mình sửa cửa hàng ấy, thì cái ngân sách mà bọn mình bỏ ra, bọn mình cũng không muốn là kiểu nó quá là lố, bởi vì tất cả những cái này bọn mình sẽ phải cân đối, bởi vì dù sao ấy thì khi mà bọn mình làm cửa hàng thì nó sẽ không giống như là nhà ở mình có thể là kiểu tất tay được, cho nên là bọn mình cũng hoạch định ra là cái khoản ngân sách cho cửa hàng sửa lần này nó chỉ rơi vào tầm bao nhiêu, nhưng mà với cái khoản ngân sách đấy nó vẫn phải làm sao mà nó đảm bảo được cái tiêu chí của mình để mà nó vừa đẹp này, nó vừa nâng cấp được cửa hàng này và đảm bảo được những cái yếu tố nhu cầu cần thiết cho mình lần sửa này. Thì lúc mà mình nói thế với bên anh Tùng với cả Luân ấy thì mọi người vẫn bảo là ok, mọi người sẽ cân đối cái ngân sách đấy để mà làm sao mà đảm bảo được tất cả tiêu chí đấy, và mình không nghĩ đến được là với cái ngân sách mình bỏ ra và mình có thể nhận được với một cái kết quả như thế. Và mình cũng muốn chia sẻ với mọi người ấy, tại vì là mình biết là có nhiều bạn khi mà sửa cửa hàng ấy thì đến lúc mà lên bản thiết kế này, đến lúc thi công ấy thì nó sẽ phát sinh ra rất là nhiều những cái chi phí khác, và thường như thế thì mình rất là khó để mà mình cân đối được theo cái nguồn tiền mà mình có. Và khi mà mình làm với cả bên Luân với anh Tùng ấy thì mình luôn nhắc nhở mọi người là đấy, bọn mình chỉ có ngân sách như thế này thôi, để xem cái gì cắt giảm, cái gì đáng đầu tư thì mình cũng sẽ đầu tư. Và quan trọng nhất là bên Luân với cả anh Tùng thì luôn cho bọn mình những cái phương án để mà đảm bảo được cả hai cái tiêu chí đấy. Mẹ heo thì rất là thèm ăn nộm với cả bánh bột lọc, cho nên là bọn mình đang ra phố Hoàn Kiếm để ăn. Kiếm này thì có rất là nhiều hàng nộm, 1 hàng này, 2 hàng này, 3 hàng này. Hàng bọn mình ăn đây này, 4 hàng này. Đấy, ở đây thì view thẳng ra chỗ cầu Thế Húc, rất là đẹp. Mình gọi đây là nộm bò khô. Nộm bò khô ở đây thì sẽ làm đu đủ và cà rốt bào sợi, đu đủ xanh và cà rốt bào sợi. Sau đó thì ở trong sẽ có bò khô này, có gân bò này, có cái này gọi là cái lá lách, lạc này, rau kinh giới với cả nước mắm chua ngọt. Bọn mình gọi thêm bột lọc. Bột lọc ở Hà Nội thì nó khác với cả bột lọc ở trong Sài Gòn hay là bột lọc Huế. Đấy là sẽ có nhân thịt với cả mộc nhĩ. Cái bột lọc sẽ được bao thành như hình bán nguyệt. Sau đó thì luộc lên thì nó sẽ trong và nhìn thấy con tôm đỏ bên trong như thế này. Rau húng, rau kinh giới. Ngon. Bột lọc thì mỗi chiếc sẽ có một cái con tôm. Trong này người ta cắt đôi rồi. Cái nước mắm này chua ngọt và rất là nhạt để mà hút được cái mọi người, nó không bị mặn đâu. Nó khác với cả bột lọc, cái nước chấm bột lọc ở trong Huế là sẽ là mắm mặn cắt ớt, xong rồi bột lọc thì có trong lá, còn nước mắm ở đây pha thì rất là nhạt. Buổi chiều ngày hôm nay thì các anh thợ đang cố gắng hoàn thiện cái phần đèn nhanh nhất để cho bọn mình có thể test được cái phần ánh sáng trước khi mà về thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà có những cái dải đèn LED ấy, thì ngày hôm nay thì mang LED lên thì bọn mình cảm thấy vẫn chưa quá là ưng với cái màu ánh sáng đó, cho nên là chỉ có thể hoàn thành được những cái downlight với cả spotlight thôi. Nói chung là khi mà lên đèn ấy, thì mọi người cảm thấy rất là hào hứng, thì cái diện mạo của cửa hàng nó đã gần như là đã hiện ra rồi. Và cái ánh sáng ấy, như mình có chia sẻ, thì khi mà bật lên thì mọi thứ trông nó rất là trong, rất là đẹp. Và sau này khi mà các bạn kê đồ vào rồi thì nó còn phản sáng quang gương nữa, thì nhìn thích lắm. Nếu mà các bạn để ý kỹ thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ánh sáng ở trong cửa hàng nó rất là nét, nó không bị mờ mờ, có một cái lớp vẩn kiểu như là sương đâu. Đây cũng chính là cái mong muốn của vợ chồng mình khi mà đầu tư vào đèn cho cửa hàng. Đây là cửa hàng sau khi mà lên đèn thì với những cái chân này thì nó sẽ có những cái dải đèn LED nó chạy xung quanh này nữa. Đấy, ở phần trên. Còn cái này là những cái mà spotlight nó chiếu vào đồ, nhưng mà nó sẽ phải bẻ xuống góc để nó chiếu vào phần dưới đất những cái giá đồ này, chứ không phải bắn vào tường như thế này. Cái này sẽ chỉnh sau. Còn trong này thì là phòng thử đồ thì vẫn chưa lắp đèn. Bên phía quầy này thì
Mọi người có thể nhìn thấy là những cái đốm đen ở trên trần cảm giác như là đang không bật đèn đúng không? Nhưng tại vì nó chống chói. Ngồi như thế này sẽ nhìn lên thì không thấy là một cái trần nó có nhiều đèn sáng. Nhưng mà khi mà lại gần đó, 90 độ thì sẽ nhìn thấy rõ đèn như thế này. Ánh sáng này thì nó rất là dịu. Khi mà đã nhìn mắt thường cảm thấy ưng rồi thì mình sẽ tiếp tục test khi mà quay video lên để xem có góc nào nó bị tối này, bị ngược sáng này, xong rồi bị bọng mắt, xong rồi bị phản sáng hay không. Và cái phần ánh sáng mà nó được như thế này thì bọn mình cảm thấy rất là ok. Đèn thì cũng đã lên rồi. Ở trên này thì nó nhìn nó không chuẩn màu lắm đâu mọi người ạ. Nhìn ngoài màu rất là đẹp với cả đều. Bìa thợ đang làm nốt. Bây giờ thì đang là 6 giờ 10 rồi, vợ chồng mình chuẩn bị về khách sạn lấy vali rồi ra sân bay. Cái hôm nay thì bọn mình ngồi phía đối diện cửa hàng, thuê một cái kho như này để tặng những cái đồ và nhìn sang bên cửa hàng trong chương trình. Mặc dù là trong giai đoạn hoàn thiện này, nếu mà có mặt mình ở đây ấy, thì có vấn đề gì thì mình sẽ làm được luôn, sửa luôn, nhưng mà nói chung là công việc ở nhà thì vẫn phải về để làm thôi, cho nên là một tuần tới thì sẽ có Ánh với cả có Tròn ở đây tiếp quản. Và thực là nhiều bạn cứ hỏi là tại sao bọn mình ở trong kia mà quản lý cửa hàng kiểu gì mà tốt thế, thì đây những nhân vật chủ chốt đâu ra đấy mọi người ạ. Có những cộng sự tuyệt vời, rất muốn ở lại luôn. Hôm nay còn có bên đội đến cắt gương cắt kính, nhưng mà thôi phải về để làm việc ở trong Sài Gòn thôi. Nhớ con, nhớ chó, nhớ nhà quá. Nữa, nói chung là ngoài này bọn mình rất là yên tâm khi có Anh với Tròn. Đấy, hai đứa thì đã làm với bọn mình 10 năm nay rồi. Cộng sự tuyệt vời. Mệt đấy nhở. Mình đi thông, chắc là các bạn sẽ xem vlog này trước thì các bạn sẽ phải chờ tuần sau thì là chuyến Quảng Châu, trước đấy thì các bạn mới thấy là bọn mình đi nhiều như thế nào. Cập nhật cho mọi người một chút, ngày hôm sau khi bọn mình về ấy, thì bên sàn bắt đầu vào làm. Đợt này thì cửa hàng mình chọn làm sàn micro cement, thì mọi người cứ tưởng tượng đây là một cái loại sàn xi măng láng, nhưng mà với một cái công nghệ mới cho nên là nó sẽ tránh được những cái vết nứt chân chim như cái sàn láng bê tông hay là cái sàn epoxy ngày xưa. Đấy, và mọi thứ nó vẫn còn đang dở dang như vậy và mình sẽ tiếp tục cập nhật cho mọi người sau nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này. Bye bye.